Chào tất cả các bạn nhá. Em đi cạo xi đây. Đang cạo hết máy xúc, đi cạo 3 bao xi. Bác xem cho xin một like và đăng ký nhá. Đấy, bán cả cái máy xúc to đùng đi cạo 3 xi đây. Ủa khỉ. Đứng ở cạnh công trường. Lạnh quá mà. Cho tao làm.
là cao. Này chứ, đất đất chứ. Đứng nghe dốc, nó quay. Còn dốc này xuống cả này lấp lại rồi nhá. Đấy được không? Chán rồi, đấy đất đất chán rồi. Hô em đi rồi các bác nhé. Đấy, không vét cho thì bảo là khó khăn. Em cứ vét luôn, cho lại đất à. Đất ít thôi, không cố tình đâu các bác. Gầu cuối nó tận tí. Vét khổ thì bảo khó khăn. Vét đất đất thì này. Sáng kìa kìa. Rồi, giờ em đi chơi mặt bằng các bác ơi. Xem các cái u này ngồi đi trong thể là em xử lý.